Xin kính chào quý khán thính giả, bản tin hôm nay gồm các nội dung sau: tình hình COVID-19 thế giới ngày 16 tháng 9 năm 2021, kinh nghiệm chống biến thể Delta của thị trấn Phan San, Đài Loan, lý do khiến Nam Mỹ thoát khỏi khủng hoảng COVID-19. COVID-19 thế giới 16/9, ca mắc mới ở Singapore lập đỉnh, Cuba thúc đẩy lưu hành vaccine Abdala và Sobrana, EU-Israel đạt thỏa thuận thẻ xanh. Theo trang thống kê Worldometer, đến nay, thế giới ghi nhận gần 227,3 triệu ca nhiễm COVID-19, trong đó có hơn 4,67 triệu trường hợp tử vong và gần 204 triệu bệnh nhân bình phục. Mỹ vẫn là nước chịu ảnh hưởng dịch bệnh nặng nề nhất trên thế giới. Ngày 15 tháng 9, Mỹ cũng ghi nhận số ca mắc mới và tử vong cao nhất thế giới trong một ngày, với 164.509 ca mắc mới và 2.246 ca tử vong. Trong bối cảnh đó, nhiều địa phương ở Mỹ áp dụng quy định bắt buộc trình chứng nhận tiêm chủng tại các địa điểm công cộng. Đáng chú ý, khi năm học mới bắt đầu, các ca COVID-19 đang gia tăng ở trẻ em. Tuy số ca dương tính với virus SARS-CoV-2 nghiêm trọng ở trẻ em không nhiều, nhưng có thể tác động lâu dài với trẻ, bao gồm sức khỏe thể chất. Theo giới chuyên gia, nguyên nhân là do nhiều trường không bắt buộc học sinh đeo khẩu trang, trong khi tỷ lệ tiêm chủng cho thanh thiếu niên từ 12 đến 17 tuổi còn thấp. Đệ nhất phu nhân Mỹ Jill Biden đã đến thăm các trường học để thảo luận việc học trực tiếp, đồng thời giới thiệu các cơ hội học tập và việc triển khai tiêm vaccine mà chính quyền Tổng thống Joe Biden đang thúc đẩy. Ngày 15 tháng 9, Cuba thông báo sẽ xúc tiến quy trình xin cấp phép lưu hành vaccine Abdala và Sobrana tại Tổ chức Y tế Thế giới, WHO, với mục đích sớm thương mại hóa rộng khắp hai loại vaccine COVID-19 này. Trong nước, Cuba đã sử dụng hai loại vaccine nói trên tiêm chủng cho người dân, bao gồm cả trẻ nhỏ. Hiện đã có 38,5% dân số Cuba được tiêm chủng. Cùng ngày, nhà lãnh đạo Đảng Tự do Canada, Thủ tướng Justin Trudeau đã lên tiếng bảo vệ việc Đảng Tự do tổ chức một sự kiện đông đúc ở Brampton với 400 người tham dự. Theo ông Trudeau, sự kiện này tuân thủ các hướng dẫn phòng chống dịch của tỉnh Ontario. Đại dịch là một yếu tố chính của chiến dịch tổng tuyển cử lần thứ 44 của Canada, với câu hỏi lớn về lý do ông Trudeau quyết định kích hoạt một cuộc bầu cử trong làn sóng thứ tư của dịch bệnh. Đến nay, trên 84% số người Canada từ 12 tuổi trở lên đã nhận được ít nhất một liều vaccine COVID-19, trong đó khoảng 77% đã hoàn thành tiêm chủng. Sau tại châu Âu, dịch bệnh cũng đang gia tăng trở lại tại các nước châu Âu vốn có tỷ lệ tiêm chủng cao trên thế giới. Trong 24 giờ qua, châu Âu ghi nhận tổng cộng 127.864 ca mắc mới và 1.826 ca tử vong. Anh là nước có số ca mắc mới cao nhất trong châu lục, với 30.597, trong khi Nga là nước có số người tử vong cao nhất, với 792 ca. Ngày 15 tháng 9, Liên minh châu Âu, EU và Israel đã đạt được thỏa thuận về việc công nhận giấy chứng nhận tiêm vaccine COVID-19 của nhau, tạo điều kiện cho du khách tiếp cận chương trình thẻ xanh. Các thủ tục tiếp theo để triển khai thỏa thuận dự kiến sẽ được hoàn tất vào đầu tháng 10 tới. Thỏa thuận này sẽ cho phép du khách và doanh nhân Israel đã tiêm vaccine tiếp cận chương trình thẻ xanh của EU, cũng như người châu Âu nhập cảnh vào Israel với điều kiện tương đương, trong đó có tiêm vaccine, xét nghiệm, cách ly. Số lượng công dân Israel tới châu Âu đã giảm mạnh trong vài tuần gần đây, kể từ khi EU đưa Israel ra khỏi danh sách các nước an toàn về dịch tễ học. Sau tại châu Á, Malaysia là nước có số ca mắc mới và tử vong cao nhất trong khu vực, với 19.495 ca mắc mới và 422 ca tử vong, đưa tổng số ca mắc và tử vong ở nước này lên lần lượt là 2.030.935 và 22.009 ca. Đáng chú ý, Singapore, một trong những nước có tỷ lệ tiêm chủng cao nhất trong khu vực, ghi nhận tới 807 ca nhiễm mới, trong đó có 770 ca lây nhiễm trong cộng đồng, mức cao nhất trong hơn một năm qua. Singapore đã tăng cường các biện pháp phòng dịch, đặc biệt cho những người dễ bị tổn thương như trẻ em chưa được tiêm vaccine phòng bệnh và người cao tuổi. Tính đến ngày 15 tháng 9, Singapore ghi nhận 73.938 ca mắc COVID-19 với 58 trường hợp tử vong, hơn 81% dân số đã được tiêm vaccine đầy đủ. Cùng ngày, Indonesia vừa ban hành chính sách hạn chế nhập cảnh bằng đường bộ, đường biển và đường không trong nỗ lực nhằm ngăn chặn sự xâm nhập của các biến thể mới. Người nhập cảnh bắt buộc phải khai báo y tế thông qua ứng dụng trực tuyến Peduli Lenzongi, yêu cầu xuất trình giấy chứng nhận bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm du lịch để có thể chi trả cho các chi phí cách ly hoặc điều trị COVID-19. Nhằm mục tiêu sống chung an toàn với COVID-19, nước này còn đã cho phép tổ chức các giải đấu thể thao với điều kiện áp dụng các quy định y tế nghiêm ngặt. Kinh nghiệm chống biến thể Delta của một thị trấn nhỏ bé tại Đài Loan, Trung Quốc. Tốc độ, sự quyết liệt và sự hợp tác của người dân chính là ba yếu tố giúp một thị trấn nhỏ với hệ thống y tế thiếu nguồn lực ở Đài Loan, Trung Quốc, ứng phó thành công trước biến thể Delta. Thị trấn Phan San, Bình Đông, Đài Loan, Trung Quốc, có đường bờ biển dài và 4 ngôi làng, là nơi sinh sống của khoảng 5.500 người. Thị trấn này là một nơi yên tĩnh và vắng bóng khách du lịch. Tuy nhiên, trong vài tháng qua, một điều đáng chú ý đã xảy ra tại đây. Thị trấn Phan San, một trong những cộng đồng nghèo nhất tại Đài Loan, đã đánh bại biến thể siêu lây nhiễm Delta. Theo The Guardian, kinh nghiệm chống dịch của thị trấn nhỏ Phan San sẽ đem lại bài học cho các quốc gia đang nỗ lực ngăn chặn đợt bùng phát dịch do biến thể Delta.
Vị khách không mời ra xa bất ngờ ghé thăm. Vào tháng 6, giữa đợt bùng phát dịch COVID-19 tồi tệ nhất của Đài Loan với hàng nghìn ca nhiễm biến thể Alpha, nhà chức trách ở huyện Bình Đông, phía Nam Đài Loan đã phát hiện số lượng lớn ca mắc bệnh ở Phan Sơn. Theo quan chức y tế khu vực Saichengi, ít nhất 3 người có lịch sử di chuyển tới những nơi khác đã được yêu cầu lấy mẫu xét nghiệm để giải trình tự gen. 2 ngày sau, kết quả cho thấy họ nhiễm biến thể Delta. Thị trấn Phan Sơn có nhiều lợi thế trong việc ngăn chặn đại dịch như mật độ dân số nông thôn hoạt động ngoài trời thấp và tính tuân thủ trong cộng đồng cao. Tuy nhiên, thị trấn này cũng đối mặt với nhiều khó khăn. Hệ thống y tế của Phan Sơn được đánh giá là không đủ nguồn lực, 20% dân số trên 65 tuổi và chưa có kinh nghiệm chống biến thể Delta. Bên cạnh đó, phần lớn người dân ở đây đều chưa được tiêm chủng. Tôi hoàn toàn bị sốc. Bình Đông là nơi đầu tiên ở Đài Loan xuất hiện ca nhiễm biến thể Delta. Tất cả các biện pháp phòng dịch lúc đó đều dành cho biến thể Alpha. Chúng tôi không có nguồn tham khảo hoặc bất kỳ ai để hỏi về biến thể Delta. Phan Men An, một quan chức ở huyện Bình Đông, kể lại, chiến lược chống dịch của thị trấn Phan Sơn hoàn toàn không có gì đặc biệt, nhưng nó đã có hiệu quả và đợt bùng phát dịch đã được kiểm soát sau 19 ngày. Bệnh nhân đầu tiên được xác định nhiễm biến thể Delta là Chang Phan Nan, 63 tuổi, làm tài xế taxi. Các ca mắc bệnh khác bao gồm một phụ nữ 56 tuổi và cháu trai 8 tuổi của bà. Cả hai đều trở về từ Peru và cách ly tại nhà. Tổng cộng 667 người đã cách ly hoặc nhập viện được xác định là ca mắc bệnh hoặc người tiếp xúc gần với bệnh nhân. 3 yếu tố chính để khống chế biến thể Delta. Chiến lược chống biến thể Delta của huyện Bình Đông bao gồm 3 yếu tố chính, đó là tốc độ, sự quyết liệt và sự hợp tác từ cộng đồng liên quan đến việc thực hiện các biện pháp hạn chế và truy vết tiếp xúc. Quan chức Sai Chun-gi nói rằng, sự hợp tác của người dân và các biện pháp chống dịch như đeo khẩu trang và rửa tay đã cho chúng tôi có thời gian để ứng phó với đại dịch. Trước khi có kết quả giải trình tự gen để xác định chủng virus gây ra đợt bùng dịch ở Phan Sơn, thị trấn này đã phong tỏa làng Phong Gan và Senil. Thực phẩm và nhu yếu phẩm sẽ được chuyển đến từng hộ gia đình. Các nhà chức trách đã thành lập một trung tâm chỉ huy chống dịch và các quan chức y tế cấp cao đã liên tục thảo luận để đưa ra các biện pháp ứng phó mới. Chúng tôi cảm thấy như những người lính được giao nhiệm vụ. Lu Men Lung, người đứng đầu trung tâm chỉ huy, cho biết hơn 14.000 người đã được xét nghiệm SARS-CoV-2 với một số khu vực người dân phải xếp hàng dài hàng km để chờ tới lượt. Chính quyền đã chuyển hướng tiêm 1.200 liều vaccine cho tất cả người trưởng thành có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2. Phan Sơn đã dành 3 ngày để phun khử khuẩn các ngôi làng. Mọi người đã rất sợ hãi. Người dân tại các ngôi làng liên tục gọi điện đến các trung tâm để cập nhật tình hình dịch bệnh và hỏi làm thế nào để ngăn chặn virus. Tai Phen Chin, y tá tại cơ quan y tế của Phan Sơn cho biết, người đứng đầu các cuộc truy vết tiếp xúc, cho biết cô liên tục nhận được các cuộc điện thoại từ người dân, có ngày lên tới 200 đến 300 cuộc gọi. Linh Yunji, người đứng đầu một ngôi chùa Phật giáo, nói rằng ông tự hào về cộng đồng vì đã giúp đỡ lẫn nhau trong thời kỳ đại dịch, nhưng lẽ ra phải có nhiều sự hỗ trợ hơn từ chính phủ. Tôi mong có nhiều nguồn trợ cấp hơn cho những người bị ảnh hưởng bởi đại dịch hoặc những người bị mất thu nhập, ông Linh Yunji nói. Đợt bùng phát dịch và lệnh phong tỏa xảy ra trùng với vụ thu hoạch xoài quan trọng hàng năm, đã gây ảnh hưởng tới nhiều nông dân địa phương. Sự xuất hiện lần đầu tiên của biến thể Delta ở Đài Loan có thể không phải là đợt bùng phát dịch duy nhất. Vào thời điểm hiện tại, các nhà chức trách đang cách ly nhiều học sinh và gia đình của các em tại một trường học do có tiếp xúc gần với một trường hợp nghi nhiễm biến thể Delta. Chiến lược ứng phó của Bình Đông trước sự xuất hiện của biến thể Delta có thể không hoàn hảo, nhưng nó đã có hiệu quả hơn nhiều nơi khác. Tôi không nghĩ là tốc độ lây nhiễm có thể bị hạn chế nhanh chóng đến vậy. Biến thể Delta đang lây lan trên thế giới với tốc độ đáng sợ. Khi kiểm soát được dịch bệnh, chúng tôi cảm thấy như đang nằm mơ vậy, Sai Chun-gi nói. Lý do khiến Nam Mỹ thoát khỏi khủng hoảng COVID-19 đầu năm nay, Nam Mỹ còn là tâm dịch của thế giới. Giới chuyên gia đang cố tìm hiểu tại sao số ca mắc mới và tử vong vì COVID-19 ở khu vực này lại giảm mạnh. Mới chỉ vài tuần trước, COVID-19 vẫn còn lây lan với cấp độ báo động ở khắp Nam Mỹ, gây ra tình cảnh quá tải bệnh viện ở nhiều nước, làm hàng nghìn người tử vong mỗi ngày. Nhưng thật bất ngờ, khu vực từng là tâm dịch của thế giới hiện đang dần thoát khỏi khủng hoảng. Số ca nhiễm mới giảm mạnh ở tất cả các nước trong khu vực, đi cùng đó là tỷ lệ tiêm chủng vaccine tăng nhanh. Brazil, Argentina, Chile, Peru, Colombia, Uruguay và Paraguay từng rơi vào khủng hoảng dịch bệnh COVID-19 trong nhiều tháng đầu năm nay. Các biện pháp phong tỏa được thực hiện không đồng đều và có thể gọi là lỏng lẻo do chính phủ nhiều nước muốn khởi động lại nền kinh tế đang lao dốc. Lây nhiễm giảm nhanh và mạnh trong bối cảnh biến thể Delta đang tàn phá nhiều nơi trên thế giới. Điều này khiến giới chuyên gia bất ngờ, tình hình đã lắng dịu ở khắp Nam Mỹ.
Đó là một hiện tượng mà chúng tôi chưa biết lý giải ra sao, Carla Dominguez, một chuyên gia dịch tế học, người từng phụ trách chương trình miễn dịch tại Brazil, bày tỏ. Không có thêm loạt biện pháp phong tỏa, giãn cách quy mô lớn được dựng lên ở Nam Mỹ, dù một số quốc gia vẫn áp đặt biện pháp kiểm soát chặt đường biên giới. Giới chuyên gia cho rằng nhân tố đầu tiên giúp kéo giảm dịch bệnh chính là tiến độ tiêm chủng vaccine. Chính quyền các nước Nam Mỹ về cơ bản không phải đối mặt với các xu hướng chống vaccine, chính trị hóa hay thuyết âm mưu liên quan đến vấn đề vaccine, điều mà Mỹ và nhiều nước khác gặp phải. Số ca mắc giảm, đa số các trường học ở các nước Nam Mỹ đã mở cửa trở lại, đón học sinh tới trường. Các sân bay cũng đông đúc, nhộn nhịp hơn khi ngày càng có nhiều người nối lại hoạt động đi nghỉ. Lây nhiễm COVID-19 lắng dịu khiến Liên Hợp Quốc trong tuần vừa qua đã đưa ra dự báo tăng trưởng kinh tế lạc quan với khu vực. GDP của các nền kinh tế Mỹ Latin và Caribbean được dự báo tăng 5,9% trong năm nay, cao hơn mức dự báo 5,2% hồi tháng 7. Chúng tôi nỗ lực ngăn chặn, trì hoãn các vòng lây nhiễm phát mà biến thể Delta gây ra, đồng thời đẩy nhanh chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử. Bộ trưởng Y tế Argentina Carla Bisotti đề cập đến xu hướng chống dịch ở nước này. Tại Argentina, hơn 61% dân số đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine. Jerome Mendes Rico, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm chuyên tư vấn cho Tổ chức Y tế Thế giới (WHO), cho rằng biến thể Delta không lây lan mạnh ở Nam Mỹ bởi khu vực này có một số lượng lớn người có miễn dịch tự nhiên số từng nhiễm COVID-19 trước đó. Nhưng ông cũng cho rằng biến thể Delta vẫn có thể làm tăng số ca nhiễm, rất khó để lý giải, còn quá sớm để khẳng định điều gì đang diễn ra. Ông Rico nêu quan điểm, dịch bệnh lắng dịu có bền vững vẫn còn là câu hỏi để ngỏ. Một số chuyên gia lo ngại số ca nhiễm giảm nhanh dễ khiến người dân chủ quan, lơ là việc đeo khẩu trang hay tránh tụ tập đông người, trong khi COVID-19 vẫn là nguy cơ với thế giới, tiềm ẩn nguy cơ nghiêm trọng dẫn đến giảm hiệu lực của vaccine. Không nên để người dân có tâm lý xả hơi khi dịch lắng dịu trong cuộc khủng hoảng này. Cristina Barros, chuyên gia y tế tại Đại học Liên bang Rio de Janeiro nhận định, dịch bệnh khó đoán định, nhưng chính phủ các nước Nam Mỹ sẽ mở cửa biên giới trong một vài tháng tới. Tổng thống Argentina Alberto Fernandez tuyên bố hồi cuối tháng 7 rằng nước này đã nhìn ra con đường để đưa nhịp sống trở lại bình thường. Chúng ta đáng để có một đời sống khác, một nhịp sống mà mọi người được thưởng thức âm nhạc, hội họa, điêu khắc, đi rạp hát, xem phim. Một cuộc sống mà mọi người có thể cười mà không cần khẩu trang, có thể ôm những người mình yêu mến, ông Alberto Fernandez phát biểu.